20h40 Chủ nhật hàng tuần. Phát sóng toàn cầu trên siêu ứng dụng giải trí Vion. Castrol, thương hiệu dầu nhất bán chạy số 1 Việt Nam. Dù là ngày buồn hay vui, ngày nắng nôi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Dù là ngày buồn hay vui, ngày nắng nôi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Tương ớt Chinsu bùng lên vạn tiệc vui. Mở tiệc cùng Mono nha. Bây giờ sẽ là lúc chúng ta chơi một cái game để quyết định chỗ ngủ sướng ngủ khổ thế nào. 2, 3, 3. Thiệt hả? Đi lộn. Má trời ơi. Má trời Con số 18. Đúng. Chắc không mẹ? Chắc. Nhà ngoại cảm lúc này đã đúng rồi, anh nghe theo đi. Nó bị móp phía sau, dự cảm không lành. Nhảy đi, nhảy đi, nhảy đi, nhảy đi. Nhảy vậy? Nhảy vậy? Không, nhảy sâu mạnh vô. Trời ơi! Trời ơi! Đi vô! Thẳng thôi, 3 cây. Chúng em đã tìm được 3 ghế rồi. Trời ơi! Bên đây á, là đang có 3 ghế, có nghĩa là theo tỷ lệ 20% ban đầu tôi nói là bên đây thắng rồi. Tuy nhiên Hiếu chưa chơi đúng không? Bây giờ xem thử coi Hiếu có may mắn không? Không. Em ngủ nào cũng ngủ ngoài rồi. Thật ra là tối nay á, là các bạn sẽ cùng ngủ chung trong một cái villa. Và cái villa này nó có tới 5 phòng ngủ. Cho nên nếu như trong trường hợp này mà chúng ta tìm ra được một cái ghế may mắn thì có thể là chúng ta sẽ deal với nhau về một cái chỗ ngủ tốt. Hợp lý rồi đó. Bây giờ các bạn có đồng ý chơi không ạ? Rồi, hợp lý. Đúng, nếu thấy tìm được. Vui liền đó. Vui liền. Mà mấy lừa kìa. Mấy lừa kìa. Ủa mà mắc gì à? Hiếu được ngủ mà tụi em được ngủ. Tại Bởi vậy nên bây giờ tôi mới hỏi là deal nè. Nếu như á, Hiếu là chưa có được chơi đúng không? Đúng rồi. Thì tôi cần Hiếu chơi thêm. Đúng. Nhưng nếu như các bạn deal với bên đây và bên đây đồng ý á, thì là có thêm một người chơi nữa. Bởi vì chúng tôi có dư phòng ngủ. Em là nói ngay từ đầu rồi. Thua là thua, em chấp nhận luôn. Thua thì thôi, thua thì chung. Ủa sao thua mà chảnh quá vậy? Trời, Thua mà cái dẻ quá vậy. ôi, thua chứ phải ngu đâu. Rồi. Thua nó có cái vui của thua. Em muốn trải nghiệm đủ mà. Không sao hết trơn á. Mấy đứa nhỏ nó hiếu chiến vậy mà. Đâu biết chương trình này tỷ lệ tử vong lên tới 95%. Về sau xem lại mới hối hận. Chơi đi em. 14 đi, tin vào cái đầu tiên em chọn đi. Không, em số 22. Chơi à? Vô. Lo quá. Nhảy nha. Ghê quá. Không phải rồi. Có số 1 không? Bây giờ em chơi thẳng đi, em ngủ chỗ của anh. Bên đây đồng ý cho đây chơi thêm lượt đúng không? Chơi vậy. Mọi người nhảy một cái đi. Ai hơn thì vô.
Bây giờ còn cái đó. Ba Vậy người là có cùng người nhảy cái. đúng rồi. Cùng nhảy anh, cùng nhảy. Là vô phòng riêng đúng không? Đúng rồi. Là cùng Anh nhảy phải đi đi. vô ngủ thôi. 88. Khoan nha, từ từ. Em chọn luôn đi. Cho em chọn luôn đi. Mà Chọn nhìn luôn thấy đi. kết cấu nó rất là chắc chắn. Vậy mà. Lên đó chị Đúng Thắng. rồi. Mỗi người được nhảy hai. Mỗi người được nhảy hai. Mỗi người được nhảy hai. Em mất lượt rồi. Sao không có để cùng một lúc? Ủa một lúc hả ai biết? 13 Hiểu ơi 13. Không, em 14. Nè, hỏi ba đi, làm chọn chưa? Làm Ok, chơi. 2-3 nhảy nha, 2-3 nhảy. Ok. Máy. Em đều nha. 2, 3, nhảy. Thấy chưa? Nhảy. Thấy chưa? Thấy chưa? Thấy Trời ơi, đúng là nhân minh rồi. 14 rồi. Hay ghê á, có 14 nha. Rồi như vậy là với cái game ngủ tối nay ha, đội thắng cuộc đó chính là đội Núi To. Còn đội hang rộng thì sau lượt chơi thứ hai các bạn được một suất ngủ sướng. Bây giờ thì sẽ là lúc mà chúng ta cùng nhau mang 4 cái bánh răng mà chúng ta đã tìm được trong buổi chiều nay gắn vào cỗ máy thời gian. Dù là ngày buồn hay vui nắng nỗi hay mưa đông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Hút ra. Mặc kệ. Mà sao cái mặt kệ là cái im hoài vậy? Mặc kệ đi mệt, mặc kệ em đi. Rồi bây giờ tôi xin mời các bạn dùng 4 cái bánh răng mình đã tìm được lắp vào cái cỗ máy thời gian của chúng ta ha. Ôi, đây. Cái này cái gì mà hay quá vậy? Đây chính là cỗ máy thời gian. rồi. Mở ra hả hay sao? Không, mình đứng mình đọc. Ôi. Ghê. Ôi. Ghê. Hôm nay chương trình mình đầu thôi nha. Ôi. Hôm nay chương trình mình đầu tư vậy? Để ta gà lên. Ôi. Thì ra tên này đứng sau tất cả. Trời ơi. Con Thì ra. anh que này lỗi tại vui. Lỗi tại vui. Mà tụi ta bị bắt. Đúng rồi. Cỗ máy thời gian. Ôi đẹp quá ha. Đẹp quá. Hay quá. Đẹp quá. Chuyên nghiệp. Với cái sự cố gắng của các bạn trong buổi chiều nay, các bạn đã thực hiện được những cái nhiệm vụ và trở nên gần gũi nhiều hơn đối với người dân thành phố Hạ Long cũng như là Quảng Ninh ha. Chúng ta đã có được 4 cái bánh răng thất lạc và cỗ máy thời gian đã bắt đầu khởi động lại. Chúng ta sẽ xem coi là điều kỳ diệu gì sẽ xảy ra sau buổi tối nay. Còn bây giờ thì trong khi chờ cái cỗ máy thời gian bắt đầu có hiệu lực thì chúng ta sẽ di chuyển vào và nhận phòng. Đi thôi. Dù là ngày buồn hay vui, ngày nắng nỗi hay mưa dầm, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ. Hay vậy đó. Đây là căn nhà mắc nhất nơi đây. Hôm nay mình đã được trải nghiệm là mình đã đi qua các thời kỳ, nhưng em không ngờ là chương trình còn cho mình trải nghiệm đi sang nước ngoài. Không có nước nào bằng cái nước sơn môi của em á. Nó bóng từ dữ sáng vậy. mà đến bây giờ nó vẫn còn bóng. Em á, Em á sao? Thôi vô hồi cãi lộn á, uống lộn á. Giờ vẫn còn bóng cái gì? Xài son gì chỉ tôi bàn. Đây. ố, đẹp thật ý. Rồi, có cái đàn piano nữa kìa. Trời ơi, nguyên giường ngủ luôn nè, này ngủ được luôn một người nè. Đúng rồi, này ngủ đẹp rồi. Có webcam nữa kìa. Rộng quá.
Chào mừng đội của Trường Giang, Ngô Kiến Huy, Rít Phan và Đức Phúc. Ủa sao ta biết vậy? Có không? Tao ghi tên biết của hay mày ta. Chào mừng con bà Thắm. Ủa trời ơi mẹ ơi. Sao? Ủa nhanh vậy mình. Đi vô phòng đi. Đi. Ê mày làm rất chi tiết nha. Nó như biệt phủ vậy. Wow tuyệt vời nha. Một phòng nè. Ủa không có phòng 2 giường hả ta? Đẹp quá đẹp quá đẹp quá. Ê mái quá. Sao? Em mãi hả? Hên quá. Em có Em sức được mà đúng không? Em được mà. Đúng rồi là em đây đó. Trời ơi, đúng là ở Hiền gặp lành. Ê cái bồn này đắt lắm đấy. Bồn này 300 triệu. Vâng. Rồi lên coi chỗ ngủ ngủ khổ đi. Trời ơi, mình ở cao, mình ở penthouse em ơi. Mình ở trên đầu trên cổ người khác. Đúng. Mọi người ở ngoài này có giường này. Anh ơi Đây. em thấy cái gì quen quen đây này. Ok anh. Mát quá hả? Đẹp quá, chỗ này Anh ok ơi, nha, méo chỗ này cổ luôn á. ok. Chỗ của chị đây. Nên đừng vội Vừa cười. in luôn á. Vừa luôn á. Cẩn thận Sai em á. Không sao em nằm lên. Sai em đó, sai em đó. Đúng rồi. Ngủ đây ok nha. Ngủ đây ok hơn á. Đây mát mà, đây mát á. Vậy là chỗ này là quá sướng rồi. Ngủ So vậy với quá chỗ mình sướng. đã từng ngủ. Không mà cái này tôi nói thiệt, tôi mà đã chơi một cái group 3 chị em thì tôi không bao giờ bỏ những người thân của mình mà phải chữ vậy đâu. Tôi sẽ nhường thiệt, tôi thiệt. Vâng đấy là anh, còn em thì không. Gió mùa đông bắc về. Ở ngay trên nóc nhà mọi người nhá. Chị Hòa tính kiểu Thẳng thắn. mặc dù là con gái nhưng mà tính rất đàn ông. Đúng rồi. Còn em thì Em là đàn ông, tính đàn ông luôn. Không, nói chung là số Em ai rảnh được ai được Đúng hưởng rồi. cái gì thì cho người ta hưởng cái đó thôi thôi. không thì chị ngủ sướng của em đi. Chị ngồi Không. lo gì vậy chị? Thôi, chị thích lấy hình cho nó đúng với những gì chị phải trải Mí qua. sập rồi lấy hình gì nữa. Ngủ lần này chỉ biết cứng người. Ngon lắm, trong phòng ngủ ngon xuống Không xuống với sao, phòng ngủ không của em sao, đi. không sao em bé ơi. Ôi ngủ trên này thật đã gió lắm, rồi. không ngủ được đâu. Trời ơi, em ơi. Cái này là thiên đường. Thiên đường tụi anh đó. Em hỏi Hiếu đi. Hiếu từng ngủ ở chỗ nào? Không được đâu, gió lắm. Không được đâu. Cái này bình thường mà. Ủa em ý là gió đêm mà nằm ngoài đường trời này luôn. Ủa khoan. Nãy đội bình thua rồi sao? Thì em sẽ sang đội bên này. Ai cho? Giờ mới nói câu gì rồi nè. Không được đâu. Bình thường nếu mà em thắng ấy, em nhường chị Hòa giận, nhưng mà chị Hòa nhường cho em là em nhận. Sao em cười gượng vậy? Cười sụp mí nha. Khung này sượng vậy. Ủa gì chị nghĩ kỹ chưa? Chị rồi. Nghĩ kỹ chưa? Chị có Chắc thấy chưa? cậu Trời em ơi, đi. nói chung là tính của chị nó vậy á, chứ Hiếu không nhường phải cho em là vậy. không, chứ không phải sĩ diện gì. Cứ để Chị cho em thích trải nghiệm phải không? đi, Chị đúng thích rồi. trải nghiệm. Tính em là như vậy. Vậy thôi cho đi. hết mình không. Đúng rồi, vậy thôi, trải ngắn gọn nghiệm vậy thôi. Đi. Mừng rồi chị nói vậy, em mừng Rồi, trong rồi. lòng, em mừng trong lòng. Trời ơi, nãy giờ nó nói câu chơi Trời hoài. ơi, nãy giờ câu chơi hoài được chừng. Nhưng mà Rồi. nếu mà anh mà có người chị vậy anh cũng sẽ đi ngủ chung với chị luôn. Thôi Đi thôi, em ơi. Mấy khi khách mời cùng trải nghiệm với nhau đâu. Đúng. Bye. Bây giờ mình tắm rửa hai đồ trước đây, xong anh em mình tính phòng kia các kiểu sau. Bây giờ người cũng nhớt nhọt hết trơn rồi. Ngày mùa này vui đến nơi mưa dập con đời con nhau ôm chung em ơi ôm chung đi. Sáng sớm giờ mới được tắm lên ngủ chung. Tắm chung gì? Tắm chung kỳ vậy. Có phòng tắm rồi đi ngủ chưa? Đúng rồi anh, tại vì bây giờ trễ rồi. Ê xả dài lên mình đàn ông quá. Đàn ông mà. Đàn ông quá em ơi. Trọng là tỏ tiếng cười thôi. Trời ơi. Dạo này em thấy anh hơn hết rồi. Ấy à? Tao nói đầu tiền thôi em ơi. Em tạo tiếng cười thôi chứ. Giờ dậm rồi. Giờ làm gì còn mấy cái kia. Cái kia kìa em ơi. Mấy chú. Trời ơi anh em mà. Không rồi chú. Ghê quá. Mình gọi đầu đi chú. Ok chú. Bây giờ có hai loại. Đây. Clearman. Hương phong lữ gỗ đàn hương cái này là sạch gạo nè, em biết gạo không? Có gạo, do là mình sẽ keo hoài. Đúng rồi, với lại da đầu bị nhờn. Bị nhờn. Bả nhờn da đầu tạo thành gạo. Dầu đầu mà bớt á.
mà nhiều khi mà ngứa rồi nọ này hết ngứa luôn. Ngứa luôn hả? Ngứa đây là không còn mồ hôi. Đàn ông mà đầu mà mới bớt kỳ đi. Mồ hôi là hôi lắm, thí dụ mà đứng với Hòa Bình Di sung. Rồi tắm kia rồi. Thôi là gọi luôn, gọi 2 lớp luôn. 2 lớp. Gọi đầu thiệt và gọi đầu giả. Đầu giả luôn. Rồi, cho miếng này nước. Cho miếng. Đây làm sai rồi. Đây là thơm nha. Nó là cái kia, nó là cái kia, nó là cái kia luôn. Nha. Đây cái mùi hương này là nó nhẹ nhàng và nam tính đó. Lâm ơi, anh gọi đầu tóc giả là anh cứ gọi đầu tóc thiệt luôn không? Bây giờ mới gọi nha. Dầu có mấy cọng mà cũng nhúng nữa. Nhúng cho em. Này chắc là xíu là mình gọi xong là cái mùi này nó vẫn còn trên tóc mình đúng không? Đúng rồi, nó lưu hương đó. Dùng nhiều khi mình đi chơi mà quên xịt nước hoa anh đầu hiểu không? Để lưu hương. Mà dùng đàn ông mà chạy xe mà gọi là nhà Honda mà trong gió này hiểu không? Tới đèn đỏ mở cái quay ra cái vũ là mấy nhỏ đèn đỏ là xịn đậu đen. Nó thơm đó. Rồi. Vậy là cái mùi hương này giống như là hương nước hoa mà gỗ mà kiểu trầm ấm á. Rồi cái tóc giả của anh nè, cái tóc này là cái tóc thiệt. Tóc thiệt nhưng mà nó là tóc giả, hiểu chưa anh không? Tóc thiệt. Có nghĩa là cái sợi tóc của nó là tóc thiệt, nhưng nó là tóc giả. Thì mỗi khi mà một ngày mà đội lên á thì cái là giặt cái này nó lưu cái hương gỗ trầm ấm á lên mấy tóc rồi luôn. Rồi, giả giặt vậy ha. Đồ giặt đồ vậy thôi. Giặt cái dễ là bạc. Rồi, mình gọi cái này cái tự nhiên mình men lên quá ha. Tại em phải kéo tóc cho anh. Trời ơi, thôi em ơi. Tiểu phẩm rồi nọ thôi. Em nổi mà đàn ông đứng chung mà thấy ngại luôn. Ngại quá. Bình thường là ôm nhau cái kiểu không? Bây giờ là tôi ngại hai chú. Ôi, thơm mát rồi anh. Tập thể là dòng của mình hết ngứa nè, xanh vào nè, giúp mình tự tin hơn đúng không? Đúng rồi. Cái răng cái tóc là gốc con người. Cái tóc giờ ok rồi, sửa lại cái răng cho mẹ. Tự tin quá ha. Đấy, đi thôi. Là ngày buồn hay vui nghe nó đôi hay mưa đọc có sao đâu anh em mình thuận tiền quá đi. Tắm lẹ đi ngủ thôi. Hello, bây giờ mình sẽ đi ngủ. Định thấy mặt của tôi là còn lâu. Hẹn gặp lại mọi người vào sáng mai với một chiếc mặt đã full make up. Tôi sẽ là khách mời mà lần đầu tiên không ai thấy được mặt mộc của tôi. Have a good night. Trời ơi quá đã. Sạch vào giúp tự tin sảng khoái. Clement mới không chỉ sạch khâu mà còn lưu hưởng nước hoa đẳng cấp suốt 24 giờ. Xong chưa? Dạ xong. Em muốn nằm bên đó hay bên đây? Bên nào cũng được anh. Ủa? Em có nhiều người phải thuận bên mới ngủ được đó. Ôi dạ anh. Không, em nằm thẳng mà. Anh nhớ không? Em nằm thẳng. Rồi kia em đoán là cũng được 10 cái đồng hồ đó. Cái game đầu là họ được 3. Game sau là 3 nữa là 6. Dạ. Cái game với mình 1 nữa là 7. Anh đoán vậy. Mình cũng được 6 rồi. Mình được 6. Vậy đó, mình 2 cái đi, tưởng tượng vậy đi. Ngủ nha. Dạ. Good night em. Dạ, good night vậy. Ngủ anh ơi. Ôi hết hồn, anh đang bị thiếp đi em ơi, anh mới xỉu. Sao anh ngủ nhanh vậy? Anh vừa xỉu không Hiếu ơi, phải anh ngủ Hiếu ơi, vừa xỉu xong. Đây đêm vô em xỉu chung với anh nha. Hồi nãy vừa mới nói hôm nay không được ngủ chung với em nhưng mà hay à, số phận. những cái người tốt người ta sẽ quay về với nhau, năng lượng nó thúc về hiểu không? Trời ơi, ngủ ngon phải hút với ngủ ngon. Đúng rồi. Còn mấy gian thần thì bây giờ chắc trên kia đang nắng mưa sương gió rồi. Mình là nhìn ác cái quà quá không? Đâu chỉ chọn mà anh. Mình đã đưa cho chị một lựa chọn rất tốt nhưng mà chỉ chọn như vậy. Chỉ chọn là chị muốn thể hiện khán giả thấy là chị làm được. Chị muốn lấy view. Có khi nào gì thì chị book bài em không? Có khi nào gì thì chị book bài em không? Chị nói là Hiếu thứ hai bỏ mặt đàn chị, ngủ trong sương gió. Trời ơi. Hiếu thứ hai
bỏ mặt đàn chị. Trời ơi, ngủ trong sương gió. Trời ơi, anh sẽ là binh giật em liền. Lên em bút anh nha. Bút anh nha. Ngủ em nha. Thôi ngủ anh ơi. Ngủ đi, ngủ ngon Hiếu. Dạ, good night anh. Người đàng hoàng là phải có người sống tốt hơn. Ủa Lâm ơi, tôi gió dữ Lâm. Thì đó, em xuống dưới nằm với con gái để tự nhiên nằm đây với anh rồi kẹp giữa rồi sao được. Em ơi, ở đây trúng con gái rồi nó chết luôn á. Thôi để cho nhỏ nằm trong đó trong góc đi. Đúng cho rồi. Nó kín gió đúng không? Cho nó là ở nắm giữa đi. Chừng tối hổ dồ anh nha. Hổ dồ nữa. Ôi, ngủ ngoài bìa rừng. Ngủ quá, đi ngủ thôi. Quá trời rồi. Ủa, lâu quá vậy ta? Sao? Để cho em nó thoải mái ha. Sao bạn ngủ trước đi ha? Vậy? Tắm rửa lâu quá. Con gái nữa mà nguyên ngày mà em. Thôi ngủ đi ha. Ngủ đi ha. Mình để đây một chỗ kín đáo cho Hòa nó ngủ được rồi. Đúng rồi. Sợ biết sao Hòa không ngủ mà tối xuống ngủ với Đức Phúc làm sao? Tự nhiên mình ngồi mình đợi vô nghĩa. Ngủ nha. Ngủ. Rồi. Chào nha. Bye bye anh em. Bye em. Em ok không? Tóc thiệt hay tóc giả gì? Em đi ngủ mà em gắn phím nữa. Em gỡ phím nó đi qua. Thiệt nè. Ok. Ôi. Vậy vui em có kỷ niệm em. Vui mà. Vậy mà nó mắc cười. Còn trên kia đâu có mắc cười đâu em ơi. Nhưng mà cái vấn đề là không phải em chọn ngủ như thế này, không lấy cái cơ hội ngủ ngon để mà lên đây làm trò gì đâu nghe. Tại vì em muốn là rất 3 năm rồi, là sau rất nhiều lần mà kiểu như là mới được tham gia nha. Là muốn trải nghiệm ngủ mọi cung bậc cảm xúc, nhưng mà em thấy như này là cũng sướng lắm thôi chứ. Đúng rồi, chứ bình thường mình đi resort nó cũng ngon chi vậy. Nhưng mà cái này giống cô em ngày xưa á. Lúc ngày xưa là mất điện là cả nhà hay ra hiên nằm. Đúng rồi. Vui mà. Vui. Nếu mà người lạnh nói em nha. Sao vậy? Tụi anh để cho em nằm giữa để kính gió đó. Ui. Thiệt mà. Ở ngoài đây là qua hồi nãy nó muốn văng cái này ra ngoài luôn á. Thật đó hả? Coi trên kia gió dữ lắm. Gió tạt luôn rồi thiệt. Em nằm giữa vậy không bị gió. Da đẹp quá ha. Da đẹp quá ha. Trong đêm mà nó bóng lửa. Hôm mai dậy mặt sưng xỉa này kia là có lấy hình luôn hả? Có lấy hình. Có cần thiết thì em chuẩn bị sẵn em để miếng má hường với lại cái son để kế bên. Có, son luôn luôn để đầu giường đây rồi. Vô cái là em quẹt liền. Không kịp đánh răng hả? Có đánh răng đâu mà kịp. Chúc các anh ngủ ngon nha. Chúc em ngủ ngon. Bye bye. Con mọi người. Ngày buồn hay vui, ngày nắng nôi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình.
vui lên thôi anh em ta cùng dòng chơi, nơi trên đi muôn nơi khắp trời không ngơi, từ vùng núi đất đá để mình khơi bao la, ra nơi tay ta bay để mình xa vời, hòa vào sóng với gió cứ cuốn đi, cuộc đời này đẹp lắm ta hãy cứ sống đi, cùng nhìn về phía trước là một bầu trời đầy mơ ước và tình yêu dành cho đất nước ta mang trong hành trình. Dù là ngày buồn hay vui, ngày nắng nổi hay mưa giông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Dù là ngày buồn hay vui, ngày nắng nổi hay mưa giông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Ra với đời xa cùng đi nhanh lên, tuổi trẻ mình cùng nhau là bài ca không quên, kể về sát cánh nơi đây là anh em, mọi chuyện bắt đầu kể từ 2 ngày 1 đêm. Yeah yeah, đêm đi qua ngày, mỗi sáng thức dậy thấy trong mình những đổi thay, những khuôn mặt mới dần trở nên thân quen, tất cả bắt đầu kể từ 2 ngày 1 đêm. Ngày buồn hay vui, ngày nắng nổi hay mưa giông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Uống nước ơi. Chào mọi người. Mọi người chào em. 2 ngày 1 đêm. Sáng em chưa đánh răng á mọi người yêu ơi. Mình ơi. Hôm qua vậy nè, hai anh em vô á. Xỉu anh, em bị xỉu. Em bị xỉu. Anh cũng bị xỉu. Đúng rồi, không phải ngủ đâu đó. Kịp kéo cái mền không? Kịp lên, vừa đây à. Mới tới đó rồi hả? Ủa, còn hai con bé kia sao thấy tụi nó ngủ ngon quá vậy? Qua Mary rất đẹp, sáng rất đẹp, mặt xinh, chỉ cần đánh cây son thôi là như make up nguyên một ngày, quá đẹp. Có đâu. Sáng sớm giống như mấy bà phù thủy á, đội cái nón ra ụp lên vậy nè. Bao chế. Kêu chứ tối qua em kêu chứ em chuẩn bị son với lại phấn để kế bên nha, để hả sáng một cái là chụp là đánh liền nha. Dạ em biết rồi. Quên. Hòa này muốn mỏ gớp vậy? Mỏ dĩnh em kêu chết rồi, sao mỏ sưng sáng mỏ sưng lên ghê. Không mà cái loại mỹ phẩm nào đó mắt sáng như ốc bu rồi đó, chân một cái mở ra mắt xẹp liền. Thấy thiệt em bị chế vô mắt em. Trời, lúc đó đang ngủ ngon cái tự dưng ngày buồn hay vui là sao trời? Đó em đâu có muốn nghe nhạc đâu, thì em bật đấy, em đang định dậy xem loa đâu em đập cái chứ. Xong rồi hả? Đầu tóc là như vậy, sao mà tóc tai rủ rượi vậy, sao mà đi như vậy nè. Đi kiếm con không phải mọi người. Sao đầu còn chế bào thuốc vậy đó. Ông ơi, không có đánh phấn nha. Không có đánh được cái gì, đánh son thôi. Ủa nhưng mà hôm qua là đội hang rộng là các bạn ngủ ở trên đó thì các bạn thấy làm sao? Hai anh này đâu có thấy cái gì đâu chị. Em thấy à? Em thấy hả? Em Đúng thấy rồi. gì? Là hai anh là suốt ngày lên tivi là kẻ xấu Hiếu với Huy. Hả? Đúng không Hiếu? Với anh Huy là cứ bị chê là ngủ nhanh với cả là ngái. Cái tối hôm qua là lúc đó là chị đang dọn dẹp cái đồ để bắt đầu đi ngủ gấp chăn, thì chị cũng nằm thư thái, vì mỗi một ngày làm việc vất vả thì chị cũng phải lướt. Chị đang lướt thì thấy bên này trước, bên này. Đúng rồi em ơi, người ta là máu chảy không đều, em là nước miếng chảy không đều. Trời ơi là trời. Ngáy nguyên một đêm dài luôn mà anh đi chê người khác vậy đó. Bên này thì như long họng. Ghê vậy? Là vậy hoài. Trời ơi anh ơi, em kể không sai một câu nào. Mọi người ơi, có camera chứng giám mọi người ơi. Em bị đau cổ họng, cũng như làm giờ anh nuốt nước miếng không trôi vậy sao? Thôi á, sặc sùa rồi ấy ghê lắm. Nhưng mà hôm qua thì ngủ ở trên kia cũng đâu có lạnh gì đâu đúng không? Không, hôm qua em thấy là nghe là trải nghiệm khổ nhưng mà nó cũng em nghĩ là khá là sung sướng so với các tập khác em xem rồi. Em biết tại sao không? Thứ nhất là ngày hôm qua trời mát. Trời mát chứ cũng không có lạnh mà cũng không có mưa, không có gió gì nhiều lắm ha.
Thứ nhì á là nguyên ngày mình vận động mình mệt quá, chỉ cần có cái mền có chỗ đúng rồi chị ạ, nên là em mới nói đó là các khách mời khi tham gia 2 ngày 1 đêm mọi người cũng không sợ hãi gì hết á. Bởi vì lúc có cơ hội ngủ là mọi người ngủ say như chết à. Mọi người đâu cần biết mọi người ngủ được ngủ ở đâu đâu. Mọi người em ơi. Thôi em sợ vậy sáng hả? em chửi quay phim. Lòng sáng chửi ra âm thanh nha, chửi âm thanh đó. Chị ơi, bé âm thanh. Ố hiền dễ sợ. Mà nó vậy nè, nó vậy nè. Nó đi vô đúng rồi. Chứ anh làm việc. Viết báo liền, viết báo lại, quỳ lại nữa, quỳ lại quan sinh. Chị vợ ơi, chị vợ ơi. Trời ơi. Mà rồi đó. Không, như cái đấy còn chưa bằng tối qua còn nhắn rằng là biết thế tao không tham gia cái chương trình này. Đúng. Không tham gia cái chương trình này. Đúng rồi. Ôi. Rất là em. Trời ơi, sao mà càng ngày con người này càng bị ổi vậy trời. Sao em? Thiệt không? Lúc mấy giờ? Lúc mấy giờ? Em nghĩ là chắc cũng vừa mới gội đầu xong. Bảo ơi này mang cho tao cái chăn hay gì đi chứ chương trình này khó khăn quá. Ngay từ đầu tao nghĩ là cũng khó khăn rồi nhưng tao không nghĩ rằng là nó nhiều thứ vào nhiều người linh tinh ở bên cạnh như thế này. Tinh ở bên cạnh như thế này. Trời ơi. Bịa đặt kinh rồi. Không công nhận nha, Hòa Minh Di dữ thiệt luôn á. Dữ quá. Chửi thằng nhỏ nó tội. Đi rồi, ủa đi rồi. Đi rồi. Ủa nó về luôn rồi. Bỏ nghề luôn. Trời ơi thương ghê không? Một câu chửi bỏ nghề. Anh đã nói rồi, cái nghề chan cơm. Một khi em đã quyết tâm theo nghề thì cho dù có chuyện gì em cũng đạp nó chịu đựng mà sống. Sao về em bỏ về rồi em trai ơi. Em rất là cảm ơn chương trình và công ty đã đầu tư một cái dàn máy và anh em quay phim quá là tuyệt vời. Bởi vì quá đông đi mà máy thì set up ngay gọi như là chân giường, cuối giường, đầu giường, mọi ngõ ngách đều có. Nên là tất cả những gì diễn ra nó đều được ghi lại. Thì mồm mấy cái người này đâu từ nay về sau như là những người khó tin và bị ổi nên đích danh cho khán giả đánh giá nên đích mấy tên. Cái người này chỉ thẳng vô một gói thôi. Đó. Em chửi đi. Em về dựng y như tên trai của tụi anh à. Em ơi, sáng em chưa có xúc miệng nha. Em chưa xúc miệng mà em cuốn. Em toàn quanh đó chữ gì. Em. Anh cũng đã đâu có xúc miệng đánh răng gì đâu. Miệng anh rồi em ơi. Miệng anh chiếm. Còn em ủa. Rồi. Anh. Em mắc gì em tròn vành. Mắc gì em rõ chữ. Sáng mà từ phòng mở ra đẹp ghê á. Sáng mở đẹp, khu này đẹp. Wyndham Garden Sanssouci là khu nghỉ dưỡng mang thương hiệu quốc tế đầu tiên tại Vân Đồn. Lấy cảm hứng từ bản giao hưởng 4 mùa và sở hữu tầm nhìn toàn cảnh tại vịnh Bái Tử Long với thiên nhiên vịnh đảo hoang sơ tuyệt đẹp, hệ thống onsen spa thư giãn, cùng bể bơi 4 mùa trong nhà và nhiều tiện ích vui chơi giải trí. Rất tự hào là khu vực này nằm trên bãi biển được mệnh danh là đẹp nhất vịnh Bắc Bộ. Với 100% phòng nghỉ nơi đây có tầm nhìn hướng ra biển và vịnh rất là ấn tượng. Ông đúng là sáng nay ngủ dậy trên cái tầng thượng mà quay ra một cái là thấy bờ biển cát trắng đẹp kinh khủng luôn chị. Sáng nay các bạn có cảm giác được thấy cái gì lạ lạ không? Em thấy lạ là cái cửa này nó hoạt động hoài từ tối hôm qua giờ mà vẫn chưa mở. Thật ra là đêm hôm qua là dòng thời gian đã bắt đầu dịch chuyển rồi. Hèn gì. Trời ơi, hèn gì. Cảm giác liền sợ. Hèn gì. Cảm giác liền luôn. Không mình quá. Trời. Đồ đẹp vậy? Đồ đẹp vậy? Trời ơi. Chắc là mình về một thời mới rồi. Rối loạn ha anh, dòng thời gian. Các bạn có đoán được là mình đang về thời nào không ạ? Dạ không à. Luôn. Đây là thời kỳ hậu Lê. Tại sao biết hay vậy? Nếu mà nói sai thì tính gì? Đó là biên tập nhắc ta sao sai được. Quả đúng như là Lê Thành Dương đã nói, các bạn đã trở về với thời hậu Lê ha. Ngày hôm qua thì nhờ 4 cái bánh răng các bạn có được khi mà thực hiện nhiệm vụ thì cỗ máy của chúng ta đã hoạt động lại bình thường. Và ngày hôm nay thì các bạn lại tiếp tục cái chuyến du hành thời gian của chúng ta. Nơi các bạn đang đứng là đình Trà Cổ. Ngôi đình này gắn liền với truyền thuyết người Trà Cổ Tổ Đồ Sơn.
Theo truyền thuyết, vào năm 1461, người dân làm nghề đánh cá từ đất Đồ Sơn thuộc Hải Phòng ngày nay thường đi cả gia đình kiếm kế sinh nhai ở nhiều vùng biển xa, về cả miền cửa biển thuộc Trà Cổ, Móng Cái ngày nay. Trong một lần bão tố, 12 gia đình đã trôi dạt vào đây. Lúc xưa, nơi đây chỉ là bán đảo hoang vu, chỉ có sú vẹt và lau sậy. Không chịu nổi vất vả, 6 gia đình đã quay về quê cũ. 6 gia đình còn lại quyết tâm bám đất, xây dựng vùng quê mới, dần đã trở thành xóm làng trù phú như ngày hôm nay. Trà Cổ là một ngôi đình rất nổi tiếng được hình thành từ thời Hậu Lê. Wow. Cụ thể là vào năm 1461. Vào thời đó thì văn hóa xóm làng rất là phổ biến, và cứ mỗi một ngôi làng như thế thì sẽ có một cái ngôi đình ở đầu làng. Hiện nay tại đình Trà Cổ còn lưu giữ nhiều hiện vật có giá trị. Đình Trà Cổ đã trải qua hơn 500 năm và kiến trúc của đình đã được bảo tồn tương đối nguyên trạng đến ngày hôm nay. Vào năm 2019 thì lễ hội đình Trà Cổ đã được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia. Đến năm 2023, ngôi đình này được công nhận là di tích quốc gia đặc biệt. Quá tuyệt vời. Mà chúng ta là hôm nay là đội tôi toàn thắng chắc chắn. Sao vậy anh? Đây là thời gì ạ? Thời Hậu Lê. Mới quy tên gì ạ? Lê Thành Dương. Con cháu của người ta đó. Bên em còn có Lê Dương Bảo Lâm mà. Bên đó là thời Hậu Lê, bên đây là thời Hậu Đài. Sợ gì? Cái ngôi đình này nó còn có một cái đặc điểm nữa, nó gắn liền với một cái bài hát mà tôi tin là các bạn ai cũng biết hết. Đình mái đình Đàm Điển. Chính xác. Thì gan cùng tuế nguyệt. Wow ơi, bài này là bài của em. Em phải làm hãnh diện đội mình đi em. Wow. Vào đây, vui buồn người Việt gửi vào đây, vào đây. Bố được hả? Vui buồn người Việt gửi vào đây, vào đây, vào đây, vào đây. Tâm hồn người Việt đâu chúc mai sân đình, đâu dáng ai ưa nhìn. Động lòng tôi có hát người xin. Hết à. Hay quá. Rồi, cảm ơn Hòa Minh Duy và cái phần minh họa của các bạn ha. Thì ở cái đình Trà Cổ này chúng ta sẽ tham gia vào một cái trò chơi. Đó là trò chơi tin hay không tin. Không tin. Tin hay không tin. Cái trò chơi này thì nó sẽ dựa vào cái tài năng kể chuyện của các bạn, hay nói cách khác là cái tài năng thêu dệt của các bạn. Nghề này là cũng mẹ. Luật chơi như sau. Mỗi đội sẽ lần lượt lên bốc thăm câu hỏi, trong đó có luôn đáp án đúng. Các bạn sẽ đưa ra lý lẽ, lập luận, dẫn chứng. Theo hướng đúng hay sai là tùy các bạn. Nhiệm vụ đội còn lại là chọn tin hay không tin vào đáp án của bạn. Nếu đáp án đội bạn đưa là đúng, đội đối thủ chọn tin, thì đội đối thủ được 1 điểm. Ngược lại, đội bạn ghi điểm. Có tổng cộng 6 câu hỏi. Đội nào ghi nhiều điểm hơn là chiến thắng. Em cử Hiếu đi chơi trước. Ủa, em đội có phải đội anh đâu. Đúng rồi, Hiếu về đây em ơi. Em đội bên kia em hả? Quên luôn á. Cái này chơi chung một đội và 4 người trong đội coi thì thuyết phục để cho nó tăng cái tính. Nhưng mà đội chúng tôi chỉ còn có 3 người thôi. Đúng rồi. Ủa? Thì ra là đây. Đội hang rộng với đội núi to ai chơi trước ạ? Sim Sam, hai khách mời đi, như cũ. Hai mời. Quyết định cho công bằng nè. 1, 2, 3. Rồi, thắng ai trước là chơi trước rồi. Để người ta kể cho mình nghe đi. Rồi. Đội em thống nhất là chơi sau ạ. Xin mời đội núi to lên bốc thăm trước ạ. Phút. Ủa? Là sao mẹ? Ôi này á. Hay rồi, vô diễn luôn rồi đó, vô diễn luôn rồi. Làm biết rồi. Sát nữa hôm nay trên quê hương tôi. Dạ, chân. Còn hả, còn kia nha. Cái này đó hả? Cái này chứ là cái gì? Có hiểu cái gì đâu mà cái này hả?
Đó bây giờ mới đọc kỹ nè, bây giờ mới đọc kỹ nè. Đâu, có 4 chữ à. Câu hỏi số 4 như sau. Hòn nào được in trên tờ tiền mệnh giá 200.000 đồng? Thứ nhất á là nói về tiền Việt Nam, đúng không? Ai cũng đã từng cầm, từng trải qua. Đó. Thứ hai nữa là về gọi là địa phương, nên anh sẽ nói thiệt. Thì cái hòn mà được in trên tờ 200.000 đó là hòn Định Hương, là hòn Định Hương. Định hướng á, bớt định hướng chúng tôi đi. Đúng rồi. Tụi tôi có não anh ơi. Lâm. Dạ. Không, Lâm. Tại vì hòn Định Hương là một trong những hòn đảo rất là nổi tiếng. Đúng rồi. Của ở Quảng Ninh. Đúng rồi. Đúng rồi. Sao khựng hoài, đi khựng hoài. Nhưng mà điểm đặc biệt là gì? Rất là đặc biệt của Việt Nam tại vì nó có hình dáng của một chiếc lư hương khổng lồ. Đúng ạ. Có hình dáng của một chiếc lư hương khổng lồ. Ok. Cũng đúng. Thật ra là ok. Đúng rồi. Đúng rồi. Cái mà để thắp nhang tôi gọi là gì? Rồi. Cái lư hương. Mà tại sao nếu cái hình ảnh lư hương mà tại sao in lên tiền? Đúng không? Có thời có thiên, có kiên có lành nên quyết định in. Dạ thôi được rồi. Nói dài nói dông nó dài dẫn qua nó dở. Thì bây giờ nhóm hang rộng tụi em quyết định chọn đáp án là Không tên. Em đang nghi nó là hòn trống mái. Trời ơi, trống mái. Lý do là trống mái. Hòn trống mái là một hòn rất nổi tiếng tại Hạ Long và ai tới thành Quảng Ninh tới Hạ Long cũng phải tới đó. Thật ra Hòa không phải là người đầu tiên và cũng không phải là người cuối cùng nghĩ như vậy. Có rất nhiều người nghĩ đó là hòn trống mái. Dạ. Đáp án đúng. Nói về tiền Việt Nam, về gọi là địa phương, nên anh sẽ nói thiệt. Cái hòn mà được in trên tờ 200.000 đó là hòn Định Hương. Nó có hình dáng của một chiếc lư hương khổng lồ. Bớt định hướng chúng tôi đi. Đúng rồi. Không tên. Đáp án đúng chính là hòn Định Hương. Trời ơi. Anh có bao giờ lừa em đâu Hiếu. Hòn Định Hương này nằm ngay cạnh hòn Chó Đá và cái hình dạng nó quả thật là giống như cái đỉnh hương. Vậy là mấy người cố tình thể hiện khuôn mặt xạo để chúng tôi. Chúng tôi okay. Tại vì em đang nghi thôi. Không, tụi mình không biết thiệt. Không biết. Bây giờ là tới đội hang rộng. Để đi em. Rồi câu hỏi của chúng ta như sau ha. Có một cái câu thành ngữ tục ngữ: kính đũa sống, trống đũa chết, ám chỉ điều gì? Em sẽ nói thật. Không cần biết. Đây là một cái kinh nghiệm mà ông cha ta từ xưa đến giờ có như là truyền lại cho con cháu để lại cái đức giống như là cố gắng làm lụng kiếm tiền. Nhưng mà kính đũa là sao mà kính đũa sống là cái đũa là mình gấp lên thì là nó kính cái đồ đũa của mình. Ví dụ mình gấp một cái cạch một cái nguyên một ề cá lên, mình bỏ vào mình ăn. Mình hỏi là đó là nó đúng, nó sống. Nó là đồ sống. Trống đũa chết là trống, không phải là trống mái. Đúng rồi. Mà là trống trải, gấp lên cái không có cả không khí không. Trống quanh. Đúng rồi, ý là vậy đó. Thì ông bà là nói văn sao nghĩa vậy. Cho nên là thường là mấy cái câu này là ông bà hay dạy lại ở chỗ đình chùa để con cháu là phải noi theo. Tóm gọn là gọi là dạy con cháu tiết kiệm đúng không? Không phải tiết kiệm, có làm phải ăn, có làm có ăn chứ phải tiết kiệm. Nhưng mà nếu mà như thế, thì em có thể ăn bằng thìa được mà. Sao em có thìa? Hồi xưa không có thìa, sao này mà câu. không có thìa? Hồi sao ai mà có thìa vậy mà? Nếu mà em không có thìa em ăn bốc cũng vẫn được. Thế là em muốn ăn gì em ăn. Vậy thì gọi là đầy tay sống rồi chống tay chết. Em muốn ăn bằng cái gì em ăn. Đó, đũa nó chỉ là thể hiện cho nhiều cái cách thức ăn thôi. Tôi muốn hỏi anh Lâm. Hỏi em. Chống đũa và chống muỗi khác nhau chỗ nào? Chống đũa thì mình chống mình bỏ nó được, còn chống mũi là chống vĩnh viễn luôn. Vĩnh viễn. Mỗi lần mà muốn ngã một cái là rất là nhức và đau. Mà em phải nhớ chống đũa thì không bị hoại tử, còn chống mũi có nguy cơ hoại tử đó. Nếu như tôi dự đoán trong cái ủ gạo đúng không, mà nó nhiều gạo nó đầy đi, mình cắm đũa xuống mình có thể cầm nguyên hộp lên luôn. Có nghĩa là gạo đầy gạo nhiều. Còn nếu mình cắm xuống mà ít gạo thì nó lỏng lẻo. Đúng vậy, thì có nghĩa là kiếm đũa sống có nghĩa là rất nhiều gạo. Trống đũa chết. Cái đũa bị trống thì rất ít gạo thì không đủ ăn. Đó.
thì cái đáp án của bên này là phải làm lụng chăm chỉ á, thì tôi tin đó. Em thì em không tin. Tại vì em nghĩ là cái này nó sẽ giống như là về nhà cửa. Kiểu ngày xưa là mấy cái cửa nhà mình sẽ không có ổ khóa, không có chìa khóa. Mình sẽ có cây ngang mình gặt vô thôi. Liên quan gì? Nếu mà câu là cột qua kèo là kèo qua cột. Chú bắn vòng qua cầu mà té. Chú bắn vòng lại làm chi? Con le đánh cho hỏi kèm. Con biểu hỏi tỏi tí té tỏi té. Hết. Không, em không tin. Bản thân em cũng không tin. Cái câu này nó khá là nặng. Ủa, tôi thấy cái đó cái đầu em nặng á, tôi thấy cái lớp nền của em mới nặng á. Không nữa thì chọn theo không. Không rồi mà tin thì quả tôi xì. Em không tin. Chúng ta sẽ chọn là không tin. Đội núi to chọn đáp án là không tin. Và đây là đáp án giúp cho các bạn. Kính đũa sống là cái đũa là mình gấp lên thì là nó kính cái đồ đũa của mình. Trống đũa chết là trống trải. Không gấp có. lên cái không có gì cả, không Trong có quên quanh. Đúng rồi, ý là vậy đó. Văn sao nghĩa vậy? Chăm chỉ làm ăn. Em sẽ nói thật. Phải làm lụng chăm chỉ á, thì tôi tin đó. Em không tin. Bản thân em cũng không tin. Em không tin. Chúng ta sẽ chọn là không tin. Đây là đáp án giúp cho các bạn ghi điểm. Ba đứa em đúng. Quá tuyệt vời. Trời ơi. Thật ra là đây là một cái kinh nghiệm của người dân đi biển. Ở Vịnh Bái Tử Long thì nó có một cái hòn gọi là hòn ông cụ hay còn gọi là hòn đũa. Thì kinh nghiệm khi đi biển mà đến gần cái vùng hòn đũa này á, nếu như mà lách vào giữa hai cái khe của cái hòn khác để không thấy hòn đũa này, có nghĩa là kính đũa có nghĩa là không thấy cái hòn đũa này nữa thì sống. Mà nếu hở ra thấy được cái hòn đũa này tức là trống đũa thì là gió bão là sẽ tạt và ba Tuyền sẽ không tránh được. Hay quá, hay quá. Thì ra đũa ở đây không phải là đôi đũa. Đúng rồi. Đũa này là tên của cái hòn. Vậy là tôi đã quá tin với Lương Bảo Lâm rồi. Trời ơi. Rồi lượt tiếp theo của đội núi to. Lên. Khó chạy ta có gì đâu. Thôi có thấy được gì đâu. Giảng ghê. Thôi cái này là rồi ok. Để con. Đây là để Quy nha. Trong câu ca dao ai đi uông bí vàng danh, má hồng để lại, má xanh mang về. Cụm từ má hồng, má xanh ám chỉ về điều gì? Ở Quảng Ninh nổi tiếng là khoáng sản gì? Than đá. Đúng rồi. Thì hai anh là hai mẫu than rất là lớn của Quảng Ninh. Khi người ta ám chỉ câu này tức là người ta sẽ ám chỉ những người công nhân, sự hy sinh thầm lặng của họ. Khi họ đi vào má họ hồng, sức khỏe tốt. Nhưng một thời gian khai khoáng, họ trở về gương mặt xanh xao, tiều tụy, gương mặt xanh xao, tiều tụy, hốc hác, chứng tỏ sức khỏe họ yếu. Đây là một trong những câu mà nó tôn lên cái giá trị, sự hy sinh của những người công nhân làm than. Tôi chỉ nói tới đây thôi. Xin mời các bạn. Chứ không phải nói về trai gái mà má đỏ môi hồng nha, cái đó khác nha. Môi hồng rồi lấy nhau đâu. Đúng rồi, nếu mà nói về trai gái sẽ là da trắng, mắt xanh, môi hồng. Má hồng để lại, má xanh mang về. Nhưng mà nếu thế thì em cũng cung cấp cho mọi người một cái thông tin mà em cũng được biết. Em nghĩ đây cũng là một cái thông tin cũng khá là hữu ích. Tại vì cái số lượng mà má hồng đánh lên má ấy, được tiêu thụ ở Quảng Ninh là cao hơn ở các tỉnh khác. Là vì như anh Huy đã nói, khi mà họ đi làm ở những cái nơi mà khắc nghiệt ấy, lúc đầu vào là má sẽ rất là hồng, da rẻ sẽ rất là hồng hào. Nhưng mà sau khi đó ra là gọi là lao lực và làm việc rất là cật lực thì là da lúc nào sẽ bị thành má xanh. Má xanh là ẩn dụ cho cái việc là khó khăn đó. Nên lúc nào là các cô cũng sẽ có trong túi những cái hộp má hồng. Ở Quảng Ninh ta xài má hồng đâu. Khó mà tự nhiên sao là phụ nữ. Sao phụ nữ vô rồi đi đánh má hồng. Anh chưa bao giờ lừa em. Hiếu. Anh Huy đi. Tôi ok lắm. Mắc gì anh phải thuyết phục em tin anh. Ý là ta nói là đời công nhân bất công, không biết không công bình. Nhiều khi vô má hồng nhưng mà một hồi là má xanh. Làm gì hả? Nói không, bây giờ sáng ra ai quay hình lúc đầu cũng sẽ rất là đẹp. Lúc càng đến tối là sẽ mặt xanh xao. Không, tôi thấy đậm đà từ sáng sớm đến tối cả trên giường luôn. Đúng. Mời đoán. Má hồng để lại, má xanh mang về. Đúng. Phải có người này người kia chứ không thể nào mà vô mà bệnh hết. Để lại là làm má hồng làm tiếp, má xanh là chở đi về ha anh. Chở đi về ha anh. Ta tự về chứ không có chờ.
chở ghê lắm. Ý là câu khẳng định vậy luôn. Tức là họ tôn vinh người ta, tức là vất vả quá, vất vả quá. Em không tin. Em Hiếu không tin. Không tin. Trời ơi, Hiếu đâu có tiếng nói trong gia đình đó đâu. trời ơi, thằng em tôi. Nhưng mà anh Huy nói cũng nghe khá hợp lý đấy Hay nha. á, Huy đó rất hợp lý. Đúng rồi, nói hợp lý, câu đó hợp lý. Nhiều khi không tin nha em. Tại vì Huy đang nói về sức khỏe, nhưng mà nhiều khi người ta nói về vô đó rồi bắt đầu con trai con gái ở Ôi, chốt rồi. cặp kê với nhau làm việc xong bắt đầu hả Trôi má hồng. chứ Cũng không có phải thể, là đúng sức rồi. khỏe đâu. Cũng có thể tình yêu là lứa. Mà bây giờ hả dựng chuyện nó vậy. Không tin. Mặt ác dễ sợ. Làm quá. Dựng chuyện. Trời ơi. Đâu à, thống nhất đi à, cả đội. Không tin em. Bầu đi, em Không tin, tin, không em tin. tin. Gì em tin nha. Trời ơi, khó quá vậy. Cho em tin đi, rồi quản sushi. 1, 2, 3. Em cho anh chọn. Ủa? Không tin. Em cho anh chọn. Không tin. Đồ hén. Ủa, sao phải đó? Anh chưa. Ôi chơi ăn gian vậy? Trời ơi. Rồi, đội Hang Rộng đã chọn quyết định là không tin vào cái sự giải thích của đội Núi To. Đồ tồi tệ, đồ nhu nhược. Thực ra cái câu đó có nghĩa là nói về sức khỏe người công nhân mỏ than. Nói về sức khỏe người công nhân mỏ than thiệt. Thiệt. Tức là Uông Bí với Vàng Danh đó là hai cái địa danh mà có nhiều mỏ than. Và như là bên đây giải thích nó hoàn toàn đúng luôn đó. Là khi mà bắt đầu vào làm việc ở mỏ than thì sức khỏe còn tốt, da dẻ còn hồng hào. Tuy nhiên khi làm việc ở trong mỏ than lâu ngày thì sức khỏe sẽ xuống ha. Người ta dùng cái hình ảnh má hồng má xanh để biểu thị cho cái việc sức khỏe đi xuống. Và cái câu này là ý là nói về tôn vinh cái sự hy sinh của người công nhân mỏ. Dạ. Đúng mà, hợp lý. Quá hợp lý. Đội bên đây phối hợp diễn xuất rất là xuất sắc, cung cấp thông tin hoàn toàn đúng, nhưng sau đó là có những thành viên khác cung cấp thông tin là nhiễu loạn. Nhiễu loạn. Tức ghê. Em thấp cổ bé Hồng anh ơi. Sao mình toàn cái này hả? Cái này như em là cái là không hợp lý liền. Câu hỏi số 2 của chúng ta như sau. Ăn cơm với cá mòi he, lấy chồng cẩm phả, chấm chấm cả đời, là điền vào chỗ trống chữ gì cho nó đúng. Ăn cơm với cá mòi he là một cái câu gài thôi. Lấy chồng cẩm phả, đẩy xe cả đời. Đẩy xe cả đời. Mà cái đó là ở Đồng Nai của em sẽ là đẩy xe cả đời. Nhưng ở với người dân ở ngoài đây, đẩy được gọi là Đun xe. đun. Đun á, đun cái máy xe đùa á, đẩy nè, đun nè. Đó, là đẩy như thế này, đẩy nè, đun nè. Đó, là đẩy như thế này. Vợ lấy chồng phải theo chồng. Thì chồng ở đây sẽ làm khoáng sản, làm mỏ, và mỗi ngày thì sẽ chở cái xe gòn. Khi mà vợ theo chồng rồi thì chồng mà làm mỏ, làm than, thì vợ lấy chồng về rồi cũng sẽ phải đi làm mỏ, Đúng làm than rồi. cùng. Rồi tiếp theo người nói tới tiếp. Đó, chuẩn bị tôi. Nhìn. Em nhìn vô đây. Trời ơi, Trừ tượng. Thật ra ngoài Bắc á, tại vì em cũng là gốc Bắc, cái chữ đun xe á, đúng ra nó là chữ đuổi là đẩy. Đúng, có lý, Đuổi, nhưng mà lúc mà đẩy xe xa thang nó cực quá. Sau bắt đầu họ đi làm gì đó đun xe, đó là bắt đầu bị hụt hơi. Đó là thành ra là thành chữ đun xe. Hồi nãy á, bên kia nói anh không tin mà em nói là anh tin đó nha. Đó. Hiếu. Thì giống như nãy giải thích là đun lên nghĩa là đẩy xe thôi. Theo phân tích của ánh nhìn của con á, thì đây sẽ là một đáp án có vẻ là xác suất là đúng. Vậy hả? Bởi cái gì sao? Bởi vì thứ nhất là người ta thường mấy câu này là người ta nói về cái sự lao động vất vả của người xưa. Thì con nghĩ là ăn cá mùa he là về ăn uống rồi, phải có lao động. Thì nghĩ là đùa đun xe là thấy là hợp lý.
Em nghĩ là cái cá mòi he đó là một cái loại thực phẩm rất là thường mà rất là rẻ. Ăn cơm với cá mòi he tức là sự cơ cực rồi nè, tức là cá mòi nó quanh. giống như cái câu mà rau tôm nấu với ruột bầu đó là những cái phần mà bạn đã bỏ đi rồi đó. Ăn rất là cực khổ. Con thấy ánh mắt thiện lành của con em con, nó là đúng. Chốt liền. Không, nhưng mà với ánh mắt của Diễm thì em nghĩ là đua xe cả đời. Trời ơi. Em ơi, trời ơi, lấy chồng mà lấy máu thủ đâu mà đua xe cả đời em. Tôi không tin. Con thì con tin thằng em con. Anh đừng có lấy em vô làm lý do của anh nữa. Nhưng mà tôi thấy mắt em chân thật lắm. Tin. Móc mắt người. Online thử đi em. Tin. Hai người tin rồi đó. Còn em quyết định. Em tin. Vậy là ba bạn tin. Dạ. Rồi, lựa chọn là tin. Lúc nãy là mình có địa danh là Uông Bí với Vàng Danh đúng không? Nhưng Cẩm Phả mới là địa danh khai thác than lớn nhất tỉnh Quảng Ninh. Dạ đó là. Cho nên là lấy chồng Cẩm Phả đun xe cả đời, có nghĩa là Mà cái đó là ở Đồng Nai của em sẽ là đẩy xe cả đời. Nhưng ở với người dân ở ngoài đây, đẩy được gọi là đun, đẩy là đun. Khi mà vợ theo chồng rồi thì chồng mà làm mỏ làm than thì vợ lấy chồng về rồi cũng sẽ phải đi làm mỏ làm than cùng. Chữ đun xe đó, đúng ra nó là chữ đũn. Lựa chọn là tin. đẩy xe than cả đời là chính xác. Trời ơi. Như vậy là chúng ta có 6 câu hỏi mà đội núi to thắng 4 trên 6 câu rồi. Trời ơi. Cho nên là đội núi to các bạn thắng tuyệt đối ở trò chơi này. Nó cho câu kia tặng làm danh dự không chịu. Và bây giờ thì chúng ta sẽ có một cái cơ hội. Khi mà đến với mùa lễ hội này thì chúng tôi đã làm việc với lại địa phương và đã được địa phương cũng như là ban quản lý Đình Trà Cổ đồng ý cho tái hiện lại cái lễ hội Đình Trà Cổ đặc sắc ở đây. Dĩ nhiên là ở một cái bảng nó nhẹ nhàng thôi. Và bây giờ là thời điểm để mà chúng ta tham gia vào. Trước đó thì tôi xin mời đội thắng của các bạn bốc thăm xem là các bạn nhận được bao nhiêu cái đồng hồ cát ạ. Khéo tay nha em. Khéo tay hay là cái tay em khéo hơn này anh. Hôm qua em khéo đó. Hay lắm. Quá là bàn tay vàng. Tuyệt vời. Tuyệt vời nha. Bây giờ sẽ là lúc mà chúng ta hòa vào không khí lễ hội ở đây ha. Ngồi thế tự vị tận khúc cung trước tư lễ thần cuối cùng gặp chúng văn hãy đi làm hiền cả phố thân thường văn có lý làm lý lễ tạ ơn thần cuối cùng
Mở Vion xem, Tiểu Tam không có lỗi. 20 giờ thứ 5, thứ 6 hàng tuần. Xin chào tất cả mọi người. Quá tuyệt vời, quá đông, quá đã. Và như vậy là dàn cast của chúng ta đã được tham gia cái lễ tại Đình Trà Cổ rồi đúng không ạ? Bây giờ chúng ta sẽ tham gia vào cái phần hội. Để cho các bạn có thêm thông tin về lễ hội Đình Trà Cổ, xin mời các bạn gặp gỡ với lại bác Nguyễn Quang Cảnh, là thành viên của ban quản lý Đình Trà Cổ. Dạ rồi, xin mời bác ạ. Kính thưa toàn thể nhân dân, Đình Trà Cổ là một di tích quốc gia được nhà nước xếp hạng là di tích quốc gia đặc biệt. Ngoài về cái giá trị về lịch sử này, về văn hóa này, về nghệ thuật kiến trúc, còn có một cái việc nữa là thờ cúng dân gian. Trong thờ cúng dân gian của Đình Trà Cổ là có một cái lễ hội truyền thống hàng năm, nhất niên nhất lệ. Trong lễ hội truyền thống, ngoài việc nghinh thần về tế lễ trong 3 ngày, ngoài việc phần lễ này cũng có phần hội. Phần hội thì gồm các cái trò chơi dân gian, đua thuyền trên biển, chọi gà, đua neo cột, thế rồi đánh đáo đĩa, rồi là cờ tướng. Hôm nay thì là mới được thể hiện được một cái việc nhỏ trong các cái trò chơi dân gian của làng, là việc tổ chức cho đoàn nghệ sĩ và nhân dân địa phương trước một cái cuộc kéo co giao lưu. Thế sau đây thì mời tất cả quý vị để thưởng thức chương trình kéo co trong lễ hội này. Cảm ơn. Dạ, cháu xin cảm ơn bác Cảnh. Bây giờ thì các bạn khán giả thân mến, ở đây là chúng tôi đang có 2 đội ha. Ở bên tay phải của tôi đây là đội hang rộng gồm các thành viên Lê Dương Bảo Lâm à, Tô Diệm. Bên cạnh đó là Hòa Minzy. Bên cạnh Hòa Minzy đó là Kiều Minh Tuấn. Bên cạnh Kiều Minh Tuấn đó là và đội tụi em là đội Ladies and gentlemen, xin giới thiệu đội chúng tôi tên là đội Núi To. 2, 3 đội Núi To. Và thành viên đầu tiên đó là nam ca sĩ đẹp trai trắng nhất hành tinh, ca sĩ cái người mà có một cái máy chơi game ở nhà 340 tỷ. Trời ơi, đó là vua trò chơi. Không nghe rõ. Và chúng tôi có một doanh nhân thành đạt, hiện tại có 385 quán cà phê đã sang nhượng. Có 385 quán cà phê đã sang nhượng. Đã sang nhượng hả? Ca sĩ Ngô Yên Quý. Còn tôi đó chính là Rồi, xin cảm ơn màn flash rất là hoành tráng từ phía 2 đội ha. Bây giờ thì sẽ là lúc chúng ta bước vào cuộc tranh tài của ngày hôm nay dưới sự giúp sức của 26 người dân của mỗi đội. Nha. Là thêm các bạn nữa là mỗi đội có 30 thành viên. Wow. Chúng ta sẽ chơi 2 hiệp. Nếu như trong 2 hiệp này hòa nhau thì sẽ có hiệp thứ 3. Đồng ý không ạ? Đồng ý. Luật kéo co thì như bình thường và sẽ có tiếng trống báo hiệu. Rồi bây giờ xin mời các bạn bước vào dây đi ạ. Hai đội sẵn sàng chưa ạ? Cố lên người ơi. Sẵn sàng chưa ạ? Sẵn sàng chưa ạ? 3, 2, 1, bắt đầu.
Uống đến đâu. Hòa, chúng ta em đừng đập bức em dặn là bị hư quá Hòa. Mời quá. Hay quá. Như vậy là hiệp 1 đội Núi To đã chiến thắng. Bây giờ chúng ta sẽ đổi sân ạ. Chúng ta sẽ đổi sân. Anh thấy em đứng đó không ổn. Đúng rồi. Ra hiệu thôi. Đúng rồi, em ra ngoài thôi. 1, 2 thôi. Ra hiệu thôi chị, ra hiệu thôi. Thôi Hoài đừng có làm. Hoài đừng có làm rồi. Làm anh cũng sợ em bị đứt á. Mấy bạn đầu cầm xa xa, đừng cầm để kẹp tay nha. Đúng rồi, xa xa. Rồi chúng ta chuẩn bị bước vào hiệp 2. Sẵn sàng. Cố lên à, cố lên à. Vô. 3, 2, 1, bắt đầu. Ôi đừng chơi nữa. Trời ơi. Có ai bị không? Ai bị không? Rồi nhập viện rồi. Nhập viện rồi. Đi rồi hả? Phía sau ơi, phía sau ơi. Mình phải thắng. 3, 2, 1, bắt đầu. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 6, 2, 1, 2, 4. Khán giả ơi, bây giờ đang rất là kịch tính. Ai đang cổ vũ cho đội Hang Rộng ạ? Ai sẽ cổ vũ cho đội Núi To? Sẵn sàng. 3, 2, 1, bắt đầu.
Rồi xong, như vậy là chiến thắng đã thuộc về đội Núi To. Các bạn ơi, ngày hôm nay nếu không có các bạn xuất hiện tại đây thì có thành công không ạ? Vì có các bạn nên chương trình quá thành công. Và chúng tôi cảm ơn tất cả các bạn bên ngoài cũng như bên trong hỗ trợ. Và bây giờ chúng tôi sẽ có những phần quà Omachi tặng cho các bạn hỗ trợ chúng tôi kéo co. Các bạn ơi, biết các bạn là rất là đói rồi, rất là thiếu năng lượng rồi, cho nên chương trình sẽ tặng các bạn những thùng Omachi chống hội xuân. Mang Omachi về nhà, mang mùa xuân về nhà. Rồi các bạn ơi, những thùng Omachi này đem về nhà giống như là mang xuân về nhà vậy đó các bạn ơi. Và đặc biệt dành những ai mà sợ nóng trong người thì Omachi được làm bằng sợi khoai tây, là củ khoai tây đó, nên ăn không lo sợ nóng. Rồi còn chân gì nữa? Wow. Trong lúc các anh chị em tặng quà em, Phúc sẽ gửi tặng cho mọi người ca khúc nhá. Sẽ luôn thật gần bên em, sẽ luôn là vòng tay ấm em, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến chân trời. Lắng nghe từng nhịp tim anh, lắng nghe từng lời anh muốn nói. Vì em luôn đẹp nhất khi em cười, vì em luôn là tia nắng trong anh, không xa rời. Các bạn ơi, Omachi nên nhớ rằng ăn sẽ khỏe, trong và đẹp. Ngoài cảm ơn tấm chân tình của bà con, chúng tôi hứa sẽ quay lại nơi đây một ngày gần nhất. Xin cảm ơn và mong bà con hãy luôn nhớ chương trình của chúng tôi là chương trình Capsule Magnatech, bảo vệ liên tục ngay từ khi khởi động. Sao lại là mình bị kẹt rồi? Vẫn là thời này hả? Vẫn là thời này. Trời ơi, vẫn chưa ra khỏi. các bạn vẫn đang ở thời hậu Lê. Mà nơi các bạn đứng gọi là mũi Sa Vĩ. Cùng thông tin cổ động biên giới Sa Vĩ, cột mốc chủ quyền thiêng liêng cực Đông Bắc Việt Nam, nơi bắt đầu nét vẽ đầu tiên của bản đồ chữ S Việt Nam. Nhắc đến thời hậu Lê là phải nhắc đến Lê Lợi, tức vua Lê Thái Tổ. Nếu Ngô Quyền với chiến thắng trên sông Bạch Đằng năm 938 chấm dứt 1000 năm Bắc thuộc, mở đầu thời kỳ độc lập mới của dân tộc, thì Lê Lợi với cuộc khởi nghĩa Lam Sơn toàn thắng kết thúc 20 năm thống trị của giặc Minh, khôi phục nền độc lập lâu dài cho Tổ quốc. Vì năm 1407, sau khi đánh bại nhà Hồ, nhà Minh đặt ách đô Hồ biến nước ta thành quận Giao Chỉ. Chúng thi hành nhiều chính sách hà khắc, tịch thu những vật có giá trị, bắt người phục vụ cho Minh Triều và đồng hóa nhân dân ta. Chính cuộc khởi nghĩa Lam Sơn này, một lần nữa bản đồ Việt Nam lại được vẽ tiếp những trang sử mới. Nổi da gà. Ôi hay quá, nổi da gà. Cho nên nó là mũi đất ở cực Đông Bắc Việt Nam. Yeah. Và ngay ở đằng sau lưng các bạn, đó là cụm thông tin cổ động biên giới Sa Vĩ. Đây là một cái công trình kiến trúc văn hóa rất là độc đáo, hấp dẫn tại Móng Cái. Nơi đây có cái điểm nữa, một cái biểu tượng ở Ba Ngọn Dương nữa. Trên Ba Ngọn Dương thì có hai câu thơ rất là nổi tiếng của nhà thơ Tố Hữu, đó là từ Trà Cổ rừng Dương đến Cà Mau rừng nước.
Và đây chính là cái hình dáng hiên ngang vút lên trời xanh biểu tượng cho con người Việt Nam nói chung và các thế hệ người dân Móng Cái nói riêng, dù trong hoàn cảnh nào vẫn luôn sáng ngời cái khí chất anh dũng kiên cường. Nơi đây thì chúng ta sẽ tạm biệt hành trình du hành thời gian của chúng ta. Chúng tôi không về nữa. Chúng tôi không về nữa. Sao vậy anh? Ok, tôi đồng ý. Chúng tôi đi trước đây. Bye bye các bạn. Trời thôi về đi. Về với gia đình nào. Trước khi về thì lúc nãy ở bãi biển gần đình Trà Cổ chúng ta đã có một cái cuộc thi kéo co vô tiền khoáng hậu đúng không ạ? Rất là hấp dẫn. Giữa hai đội là đội núi to và đội hang rộng. Kết quả là đội nào thắng ạ? Núi to. Tại đây chúng ta còn 2 lá thăm cuối cùng. 2 lá thăm này là có một cái cú twist về số lượng đồng hồ cát của các bạn đang sở hữu. Đến giờ này có một đội đang sở hữu 11 cái đồng hồ cát và một đội còn lại sở hữu 12 cái đồng hồ cát. 12 cái đồng hồ cát. Có nghĩa là con số chênh lệch rất ít. 2 lá thăm cuối cùng này có thể là quyết định hoặc là thay đổi đại cuộc luôn. Cho nên là tôi cần một cái bàn tay nào đó rất là may mắn lên móc thăm đi ạ. Tại vì mình đã có em. Đúng rồi. Mình thua mà. Mình thua mà. Lên em. Mình thua mà. Ủa vậy hả? Em thông minh quá. Bàn tay vàng. Tại bàn tay này hả? Từ từ mình coi đã. Sắm đâu rồi. Vậy mà làm được. Rồi tụi em ơi. Thiệt là hay lắm. Trời bất dung gian. Bây giờ thời điểm này có về hay không không quan trọng. Tại vì sao? Tất cả là hư vô hả? Hư vô. Ba đứa làm một đứa phá. Trời ơi, vậy kéo lên lấy làm gì? Cũng nhân em làm bốc mì kia mà. Không sao. Quýt làm thì ba anh chịu. Kính thưa vua cha, đôi khi 2 cái tờ đó đều là một. Thì phải chăng bà Thắm đã chơi chúng ta? Bây giờ tôi cần sự minh bạch. Tôi cần đòi lại công bằng cho ekip bởi vì các bạn đã đơn đặt quá nhiều rồi. Bây giờ tôi đề nghị bạn mở ra cái thăm đó, công khai luôn cái thăm đó. Wow. Quán đổi hả? Đổi lại. Ủa không? Đi dùm. Các bạn nói là tôi cố tình âm mưu đúng không? Tôi công khai luôn cái thăm này. Hãy xem đây. Cười được chưa? Cười rồi. Ủa vậy cười. Các bạn hãy cười chung với tôi nào. 2, 3. Cái này cười chung nào. Ở dưới cười chung nào. Mình 12. 12. Khoáng đổi bên kia 11. Cười cho cố rồi thua. Đây là bài hát của Khắc Việt quay lại từ đầu. Đúng ra đội núi to tức là đội của Trường Giang đây thì đang sở hữu 12 cái đồng hồ cát và đội của Dương Lâm thì là sở hữu 11 cái đồng hồ cát. Trời ơi. Nhưng mà cuối cùng là Đức Phúc đã bóc được cái lá thăm hoán đổi, có nghĩa là đội đang sở hữu 11 bây giờ đã sở hữu 12, tức là đội ngang rộng. Có chơi gì đâu, tự hào. Mà nếu như theo luật chơi của chúng tôi từ đầu á thì là đội thua cuộc sẽ phải ở lại quá khứ mãi mãi. Mãi mãi luôn vậy. Mãi. Đừng trở về nữa. Nếu như mà chúng tôi không đưa đội này ở lại quá khứ được, chúng tôi có thể để lại đây luôn được không? Để lại luôn. Dẹp dẻo. Nếu mà chúng tôi ở lại
thì cả đoàn phải ở lại. Ở đây người dân ta nuôi cơm. Tôi không phốt. Chúng tôi thắng bằng thực lực, còn này thắng bằng hên xui. Trời ơi, may mắn là một phần không thể thiếu của cuộc sống. Thật là đau lòng. Bây giờ tôi hỏi đội hang rộng các bạn có muốn là chặng sau là các bạn chỉ còn có 3 người và một khách mời nào đó không? Dạ muốn. Dạ muốn. Là sao là loại 3 người kia đi. Đồng ý luôn. Đồng ý luôn. 2 tay 2 chân, 2 cáp luôn. Chân luôn, em luôn. Tụi em luôn. Đúng. À là kết nạp thành Minh Tiên rồi. Đúng rồi. Em không đồng ý đúng không? Không đồng ý. Đúng rồi. Em ơi. Rồi bây giờ đội các bạn còn có 2 người cộng với Hà Minh Duy thôi. Các bạn thấy ổn không ạ? Gian không. Em thấy 2 người không vui. 2 người đó hợp lại không vui, cãi lộn không à. 2 người đó hợp lại không vui, cãi lộn không à. Trời. Nhưng mà 2 người thì đâu có làm nên một chương trình được đâu đúng không? Đúng rồi. Đâu có chương trình nào mà nhưng mà 4 người mời 3 khách mời thì được. Đúng rồi. Đúng rồi. Đây chị ơi. Đúng. Bây giờ tụi em có cá chính rồi. Đúng. Ai đồng ý tập sau chỉ có 2 bạn nam đó. Rồi nói không gì? ai luôn. Không ai đồng ý tập sau có những bạn nam này. Tôi thấy là mình phải tôn trọng khán giả thôi các bạn ạ. Cho nên là chương trình của chúng ta thì cần rating và cần view. Do đó nếu như các bạn khán giả mà không cày thì rất là căng. Nên tôi đề nghị là bây giờ đội thắng cuộc các bạn hãy đề ra một cái hình phạt gì đó nhanh gọn lẹ tại chỗ để đội thua cuộc có thể cùng trở về với các bạn nha. Hiểu về đi của anh chứ. Rồi. Tất bạn không đây. Rồi bây giờ hình phạt gì nè, có người độc ác nhất nói đi. Tẩy Trang Đức Phúc. Tẩy Trang Đức Phúc. Riêng cái này công tử. Không. Cho đòi. Công tử. Cho đòi nước Tẩy Trang. Bao đại nhân, người thật anh minh, tiện đây. Theo Tẩy Trang Đức Phúc sẽ có ca sĩ Đức Úc. Hay bây giờ vậy, theo luật của chương trình á, đội nào thua sẽ ở lại vĩnh viễn. Chúng tôi thua, chúng tôi chung ở lại đây luôn. Rồi. Bây giờ như vậy là đội thắng đội thua chúng ta đã có rồi ha. Và cái hành trình này phần thưởng của các bạn chính là trở về với thực tại. Cho tôi hỏi khán giả ở đây nha. Đối với lại Dương Lâm với Kiều Minh Tuấn thì có vẻ không ủng hộ đội của Trường Giang nè, Ngô Kiến Huy nè, Chris Phan trở lại hiện tại. Đức Phúc thì là khách mời nên kiểu gì bạn cũng tìm cách trở lại. Khán giả thì nếu như mà các bạn ủng hộ cho tất cả đều trở lại hiện tại, xin các bạn vỗ tay thật lớn ạ. Chống lại hai anh á. Là bây giờ gài. Ủa tự nhiên mà nó thua bao giờ gài em. Gài cho bây giờ phạt bên đây cho chị ơi. Vậy là phạt chưa, thành phạt chưa? Phạt gì đâu. Phạt không ạ? Phạt chưa ạ? Rồi phạt đi ạ. Bây giờ là hỏi quý vị khán giả ở đây, tập sau quý vị muốn khách mời nào tham gia thì nhiệm vụ của 4 người ở đây là phải mời được khách mời đó. Đúng rồi. Từ từ. Em muốn như vậy. Nói liền, quay liền tại chỗ đây luôn. Quay liền tại chỗ giùm em. Khán giả đang yêu quý quá là nhiều. Cho một cái mic. Bây giờ nói tên, mình vỗ tay. Tên nào to nhất mời đầu tiên. Đồng ý không? Trời ơi trời. Ai muốn mời Sơn Tùng vỗ tay? Ai muốn mời Mono vỗ tay? Ai muốn mời Atos vỗ tay? Ok. Camera, gimbal, đi. Anh Tú, Atos thân mến. Atos, anh Tú thân mến. Yeah. Tụi anh có gia đình rồi. Anh còn phải về với vợ với con. Ngày hôm nay khán giả yêu cầu Atos xuất hiện ở tập tiếp theo, ở mùa tiếp theo gì đó. Atos thân mến. Nói được nói giật rất thuận vô. Hãy tham gia chương trình này. Nói chung là mùa tập sau lại tham gia nha. Vậy Duy, có ngắn gọn thôi. Tập sau tham gia. Tú ơi, bây giờ khán giả đang rất là mong chờ Tú rồi, cho nên là hãy tham gia đi, mà tham gia thiệt là mắc cười nha. Kèm theo là có thể dẫn vợ Diệu Nhi của mình theo luôn. Nếu em tham gia chương trình này anh tặng một quán cơm.
Mời Hoàng Cấp người ra. Một quán. Nếu em tham gia chương trình này anh tặng một quán cơm, tặng một quán cơm. Trước khi mà chúng ta trở về thì tôi cần các bạn chia sẻ cái cảm nghĩ trước tiên là của Đức Phúc và của Hòa Minzy, hai khách mời của chương trình ha. Và ngày hôm nay là lần đầu tiên Đức Phúc với cả chị Hòa Minzy đến với chương trình 2 ngày 1 đêm. Điều đầu tiên là em cảm thấy rất là vui. Và khi mà tham gia trải nghiệm thực tế với 2 ngày 1 đêm thì em mới hiểu rõ hơn lý do tại sao mà chương trình 2 ngày 1 đêm lại thành công đến như vậy. Là vì có tất cả các anh trong dàn cast đều rất là dễ thương, đều rất là thú vị. Cộng thêm là tất cả các anh chị em trong ekip đều rất là nhiệt tình và rất là chuyên nghiệp. Và em nghĩ rằng là chương trình của mình sẽ còn tiếp nữa, rất nhiều nữa đến khi thay đổi dàn cast thì thôi. Đó. Đến khi thay đổi dàn cast thì thôi. Đó. Bị lắc đúng không? Ủa sao là tôi thấy gì lắc? Câu nào cũng hay trừ câu cuối. Ý là khi mà mọi người già rồi đấy. Trời ơi, mà về chưa đủ già sao em? Mọi người già không sao? Khi mà mọi người già rồi đấy. Là tôi đấy. Ý là chương trình mình sẽ siêu thành công luôn. Là mãi mãi trường đầu. Ok. Chỉ khi dàn cast già đi và phải không quay được nữa thì người ấy là phế luôn. Rồi. Đây là lần đầu tiên em được tham gia chương trình 2 1 đêm, là một chương trình mà em rất là ao ước được tham gia một lần và đã lỡ rất là nhiều dịp. Đây là lần đầu tiên thì cảm xúc của em rất là tuyệt vời khi được đồng hành cùng với em trai Đức Phúc của mình. Cảm ơn chương trình đã mời hai chị em trong gia đình Hoa Dâm Bụt tới đây. Tất cả những gì em đã trải qua trong 2 ngày 1 đêm vừa rồi thì đều là những kỷ niệm rất là tuyệt vời, và có những cái gì chưa hay chưa tốt thì mong dàn cast bỏ qua cho bọn em, và mong là tập của chúng ta sẽ thật là thành công. Kính thưa quý vị xem đài, kính thưa tất cả các bạn, phải nói một điều là tụi em đã đi rất là nhiều nơi ở Việt Nam luôn, rất nhiều. Tụi em đã từng đi Cà Mau, tụi em đã lên Hà Giang, tụi em đi Hà Giang, và nói chung là những nơi mà địa đầu thú và gặp gỡ nhiều bà con, gặp gỡ các nền văn hóa, gặp gỡ các tình yêu thương, và ở đâu cũng được vỗ tay hết trơn, ở đâu cũng được chào đón hết. Thì tụi em rất là cảm ơn điều đó. Thì trong thời gian vừa qua thì nếu mà có gì và chưa có đúng với ý của bà con thì mong bà con tha lỗi cho. Mong bà con tha lỗi cho. Cảm ơn bà con rất là nhiều. Các bạn có muốn mua sao 70 tặng không ạ? 70 phải 80. 80 phải 90. Cảm ơn bà con rất là nhiều. Quý vị và các bạn ơi, đây là chương trình 2 ngày 1 đêm tự do, tự do. Wow. Ồ, đẹp quá. Wow. Một thành phố trong thung lũng hoa, bao la cánh đồng mường thanh lúa hát. Từ Hồng Cung đến Him Lam, hoa ban trắng nở
mình không còn là reality bình thường nữa mà là cinema rồi. Yeah. Thấy không phải sai không? Sao vậy anh? Xuyên không mà hả, thay đồ sẵn không? Như vậy là các Ủa gì bạn vậy? đã trở về với hiện tại rồi ha. Ủa? Dọn ở đâu vậy? Ai vậy? Ủa mà sao đi theo hoài vậy? Ủa? Xuyên không mà cũng đi theo nữa. Cô lơ xe. 2 ngày 1 đêm mùa 3 xem sớm nhất trên ứng dụng VN.